Vâng, vừa rồi là một ca khúc rất là quen thuộc. Mà ca khúc này là của Trung Quốc, rất nổi tiếng trong phim Thủy Hử. Đó là ca khúc Yêu Giang Sơn Càng Yêu Mỹ Nhân. Vâng, bài này là một bài cũng rất là hay, rất hợp với đàn nhị. Nên là hôm nay mình chia sẻ bài này cho các bạn mới học cũng dễ thôi. Nói chung là cứ chịu khó là sẽ chơi được. Đầu tiên các bạn bài này thì mình dạy trên dây đồ son nhá. Các bạn lấy máy lên dây đồ son. Thôi để không làm mất thời gian của các bạn, mình xin đi vào từng câu một của nó. Câu đầu tiên của nó rất là Đô rê pha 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 son pha son la đô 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 rê đô. Đọc lại. Đô rê pha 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 son pha son la đô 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 rê đô. Đánh vào đàn. Đánh lại. Câu tiếp theo. Rê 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 pha rê là đô. Đọc lại. Rê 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 pha rê là đô. Đánh lại. Tiếp theo. Là đô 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 rê là. Đọc lại. Rê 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 pha rê là đô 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 rê là. Đánh vào đàn. Tiếp theo. La son son pha la son. Đọc lại. La son son pha la son. Đánh lại. Đó là mình đã xong cái đoạn 1 của nó. Đoạn 2 thì cũng tương tự. Đoạn 2 thì các câu cũng đều tương tự như thế. Chỉ có câu cuối là khác thôi. Thì mình đi đến câu cuối luôn nhé. La son son pha son la son pha. Đọc lại. La son son pha son la son pha. Câu cuối của đoạn 1 thì nó là la son son pha la son. Câu cuối của đoạn 2 thì nó là la son son pha son pha. Nó hơi khác một chút thôi. Đánh lại. Rồi. Đó là xong hai đoạn luôn và bây giờ chúng ta đi vào điệp khúc. Do re fa re do re do la re mi re do la re mi re do la. Đọc lại. Do re fa re do re do la re mi
Tiếp theo. Fa re son son fa la, fa re son son la son. Đọc lại. Fa re son son la son. Đánh vào đàn. Đánh lại. Tiếp theo. Fa son fa re do do la re mi re do la. Re mi re do la do la fa. Đọc lại. Fa son fa re do do la re mi re do la. Re mi re do la do la fa. Đánh lại. Vâng, thế là chúng ta đã cùng nhau hoàn thành xong bài Yêu Giang Sơn lại càng yêu mỹ nhân. Chúc các bạn học bài này thành công. Nếu mà các bạn muốn học bài gì thì cứ comment xuống bên dưới để mình sẽ làm video cho các bạn bài theo yêu cầu của các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào.